Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Chạy đâu cho thoát của Nguyễn Thị Thanh Dương. Bây giờ xin mời quý vị cùng nghe. Có lúc giận nhau, lúc muộn phiền, vợ chồng là nợ cũng là duyên. Chạy đâu cho thoát, tìm đâu nữa, đàn bà nào thì cũng như em. Tình cờ anh Tư Chuột gặp anh Ba, một người bạn cũ ở cây xăng. Anh Ba ngắm nghía anh Tư Chuột rồi thốt lên: "Chà, lâu quá mới gặp lại, từ ngày lấy vợ trông khác hẳn ra hen." Anh Tư Chuột giật mình, không biết mặt mũi mình có biểu hiện điều gì khác thường, hay anh Ba chỉ nói một cách chân tình: "Trong mày có da có thịt, chẳng bù cho ngày xưa như thằng ốm đói. Chắc vợ mày mát tay lắm." Tư Chuột cười, nửa nạt nửa mỡ: "Đời làm chồng, vui cũng có, buồn cũng có bạn ơi." Đổ xăng xong, Tư Chuột chào tạm biệt bạn, lái xe về nhà. Hôm qua, hai vợ chồng mới cãi nhau một trận. Chuyện bé xé ra to, chỉ toàn là những nguyên nhân vớ vẩn. Con vợ anh thì nói dai, nói dài. Anh hiền thì hiền, nhưng cục tính, chịu không nổi, thế là to chuyện. Cãi nhau xong là tới màn hòa bình thân ái, và lần sau lại cãi nhau tiếp, làm như đó là những gia vị chua cay, mặn ngọt của cuộc sống, không có thì không được. Vẫn biết rằng hết giận lại thương, mà sao mỗi lần cãi nhau, anh Tư Chuột thấy ghét cái bản mặt của vợ quá. Nó giận mặt nó chảy ra như cục bột người ta ủ cho nở để làm bánh. Nước mắt nước mũi sụt sùi. Miệng thì không ngớt kể tội anh. Nào là không thương vợ, không lịch sự với vợ, không chiều vợ. Tư Chuột phải quát lên: "Cô nói nhiều quá à. Hơn cả cái radio nữa. Mà đài người ta còn có ngừng nghỉ để quảng cáo, còn cô thì không, cứ xa xả bất tận." Những lúc như thế, anh bực mình, tự trách mình sao cách đây 3 năm anh lại yêu nó, mê nó quá trời. Cái đôi mắt nhạt nhòe tùm lum nước mắt đó, mỗi lần nhìn anh là anh cảm động bối rối. Cái miệng nói dai như đĩa đói đó, anh đã từng ao ước được đặt lên một nụ hôn, rồi có chết cũng đành. Còn cái tên Nguyễn Thị Bông của nó, hồi chưa cưới về, anh thấy đơn giản dễ thương. Còn bây giờ, những lúc giận hờn nhau, chưa có cái tên nào mà anh thấy nó quê mùa thô kệch đến thế. Khi chưa tỏ tình, anh chỉ sợ thất bại chua cay. Cuộc đời không có nó thì sẽ vô nghĩa. Vậy mà anh được nó đáp lại tình yêu, cưới nó, sống với nhau mấy năm nay, cuộc đời anh có ý nghĩa gì đâu. Nó bước vào đời anh và làm đảo lộn mọi thứ trong cuộc sống của anh bấy lâu. Hồi chưa cưới, nó hiền lành dễ thương, ăn nói nhỏ nhẹ. Những ngày đầu sống chung với nó đúng là người tình trong mộng. Anh nói gì nó nghe nấy, ngoan ngoãn như một cô em bé bỏng. Mỗi tuần anh mang cái chi phiếu lãnh lương về, nó lịch sự chẳng cần nhìn xem là bao nhiêu và nói: "Anh cứ để trong tủ cho em." Nên anh vẫn tiêu xài thoải mái như thuở còn độc thân, cà phê, thuốc lá, bia bọt lai rai. Khi còn là người yêu, nó đã nói bằng tấm lòng thông cảm bao la: "Đối với em, tiền bạc không thành vấn đề, miễn là mình thương nhau, cùng lo xây dựng hạnh phúc gia đình." Anh sung sướng đã gặp người vợ lý tưởng. Nhưng cưới nhau xong, chỉ sau một thời gian ngắn thì người vợ lý tưởng của anh đã biến mất. Cuối tuần, anh chưa kịp đưa cái check lương ra thì nó đã hỏi huỵch toẹt: "Check đâu?" Rồi nó còn nhìn con số hỏi tiếp: "Sao lâu quá chưa được lên lương? Anh sắp được phỏng vấn xét lên lương nữa chưa vậy?" Hoặc có lần nó hỏi: "Hãng anh có tiền thưởng mỗi 3 tháng không?" Nó cũng làm ở hãng xưởng như anh, nên rành lắm ba cái vụ này, anh khó mà qua mặt được nó. Rồi nó bắt anh dẹp bỏ checking account, không xài checkbook nữa. Mỗi tuần nó phát cho anh 10 đồng để tiêu xài, tùy ý thích. Dĩ nhiên là trong phạm vi 10 đồng.
Nó nói mình phải để dành tiền mai mốt, đao mua nhà, sinh con. Mỗi tuần mình chừa ít tiền mặc đủ đi chợ, tiền tiêu dùng, còn bao nhiêu gửi vào ngân hàng. Nếu để sổ check, anh cao hứng xài bừa, không ai kiểm soát được. Tư chuột buồn bã than: em à, hồi xưa má anh còn sống, anh ở với má, lãnh lương về biếu má ít tiền, còn không lấy. Nói thôi con để dành mà xài. Còn em, người dân nước lã, bỗng dưng nhảy vô đời anh với danh xưng người vợ, lại bóc lột anh tới tận xương tủy. Nó khẳng định, má khác, em khác, mỗi người có một lý lẽ riêng. Chưa hết, nó còn kiếm đâu ra khu apartment rẻ tiền. Hồi độc thân, Tư chuột xài sang ở khu apartment đẹp, khang trang. Nay lấy vợ, anh phải xuống cấp ở khu trộn rộn lu bu để tiết kiệm hơn 100 đồng mỗi tháng. Từ đây Tư chuột biết là đời mình đã có chủ. Ban đầu anh phản đối chuyện nó đưa cho anh 10 đồng một tuần, thì nó lý giải: mọi thứ khác như ăn ở, em bao hết rồi, còn đòi gì nữa. Nhưng 10 đồng không đủ cho anh uống cà phê. Thì nó gạt: mắc mớ gì anh phải ra tiệm uống cà phê cộng tiền tiếp thành 3-4 đồng. Để em ra chợ mua một hộp cà phê thượng hạng, pha cho anh được mấy gallon, tha hồ mà uống cả ngày. Anh cố trình bày: em ơi, uống cà phê phải nhâm nhi từng giọt và nghe nhạc mới sảng khoái tâm hồn. Nó cũng trình bày: anh ơi, nhà mình cũng có nhạc nè và có cả em nữa nè, không đủ sao? Thế là anh đành chấp nhận 10 đồng, còn hơn là uống cà phê với nhạc và em ở nhà. Nó còn chủ trương hai vợ chồng không nên ăn nhà hàng, dơ thấy mồ. Hồi mới đến Mỹ, em làm phụ bếp nên rành lắm. Mỡ màng, bột ngọt, hàng the, người ta xài thoải mái, miễn là ăn ngon và đẹp mắt. Khách hàng bệnh thì ráng chịu. Cái bảng dán trong bếp nhà hàng, mỗi lần nhân viên đi vệ sinh nhớ rửa tay, nhưng dường như để cho nhân viên vệ sinh của thành phố đến kiểm soát thì đúng hơn, vì chẳng có ai có thì giờ nhớ tới điều nhắc nhở vệ sinh tối thiểu ấy. Cứ việc làm đồ ăn, bưng đồ ăn cho khách mà chưa thấy ai thưa kiện bị đau ốm hay chết chóc gì cả. Nó ra tay trổ tài làm món nọ, nấu món kia cho Tư chuột vừa miệng, để quên đi cái thói quen đi ăn nhà hàng từ thuở độc thân. Anh đã vô trồng dần dần cái luật lệ của nó hồi nào không hay. Trước kia anh sống thoải mái, phóng khoáng, ở phòng đẹp, ăn xài sang, lãnh lương check nào bay luôn check đó. Sống hoang đàn chưa từng ngừng nghỉ bao giờ cho tới khi anh lấy nó. Bây giờ anh đã kinh ngạc khi thấy món tiền trong bank của hai vợ chồng kha khá. Dù nhiều lúc bực mình, anh cũng phải công nhận nó tính toán hay thật. Chẳng cần tốt nghiệp trường đại học kinh tế, tài chánh nào mà nó biết tính toán, biết cách chi tiêu đâu ra đấy, có của ăn của để. Anh Tư chuột bước vào nhà, lòng dịu lại, muốn làm lành với vợ, nhưng vừa thấy mặt anh, nó lại làm mặt lạnh quay đi. Anh đến gần, nó né ra như sợ đụng phải lửa. Cái điệu giận hờn này thì tối nay chắc cũng giống tối qua. Hai người nằm quay lưng vào nhau, lạnh lùng xa cách như hai quốc gia chung một biên giới nhưng không có hòa bình. Anh cục hứng, cơn giận anh trở về lại vị trí cũ. Anh vào bếp thấy nồi phở đang hầm trên bếp, chắc là chưa xong. Cuối tuần nào nó cũng nấu món ăn chơi, không phở thì cơm tấm, bún riêu, thay phiên nhau cho đỡ ngán. Nó nói trống không: chưa có phở đâu. Nghe câu nói trống không, anh Tư chuột càng sôi gan, không thèm đáp lại, dù chỉ là một câu nói trống không khinh người như nó. Tư chuột lấy rổ quần áo dơ đem ra xe để đi giặt. Mặc kệ nó mặt sưng mày xỉa, ngồi canh nồi phở mà chưa chắc lát nữa anh thèm ăn, cho nó ế luôn. Anh đi giặt đồ và tận hưởng chút hạnh phúc riêng tư, nghĩa là anh quẳng đồ vào máy giặt, trả công cho chủ vài đồng để họ sấy giùm. Trong thời gian đó, anh sang quán cà phê bên cạnh, ở đó có một mối tình cảm ởm lơ lửng.
Như tất cả những người đàn ông trên cõi đời này, anh ngồi mơ màng bên khói thuốc lá, bên mùi cà phê thơm và ngắm các em nhân viên trong quán xinh tươi, để tạm quên đi con vợ nhà. Đây là cái thú vui cuối tuần của anh, vì đời còn gì vui nữa đâu từ khi anh lấy vợ. Trong quán cà phê có một cô em rất dễ thương. Chẳng hiểu sao cô có vẻ cảm tình với anh. Mỗi lần anh đến đây cô đều tiếp đãi tận tình, ưu tiên vì anh đẹp trai hay vì anh ngồi trầm ngâm bên ly cà phê hàng giờ để đợi quần áo sấy khô. Cô hàng cà phê tưởng anh ngồi trồng cây si nên cô cảm động. Tư Chuột và cô thường xuyên trò chuyện qua lại. Những lúc vắng khách, cô còn ngồi cùng bàn với anh, chuyện tâm tình ở quán cà phê rồi cũng bay đi theo khói thuốc lá, theo dòng đời. Anh nghĩ thế nên cứ tặng nhau những nụ cười, những lời nói đẹp, lãng mạn tuyệt vời cho vừa lòng nhau. Anh thấy mình trẻ ra, lòng tự ái anh được vuốt ve. Con vợ ở nhà hành anh bao nhiêu, ra quán cà phê anh được cô em chiều chuộng bấy nhiêu. Dần dần anh thấy mến cô, những khi hờn giận vợ, anh tiếc rẻ, nếu như còn độc thân thì anh sẽ chọn cô, sẽ cưới cô làm vợ. Dưới mắt cô em cà phê, anh vẫn là một anh chàng độc thân bay bướm. Tuần trước, anh bị một phen hú vía. Hôm đó là ngày thứ Bảy, hai vợ chồng anh đi chợ Việt Nam. Anh đẩy xe chợ theo chân vợ như một cái đuôi. Anh có thích thú gì chuyện chợ búa đâu, nhưng nó bắt anh đi cho có đôi có cặp, cho mọi người thấy hai vợ chồng hạnh phúc. Đến dãy bán gia vị, trong lúc vợ anh đang mãi tìm mấy gói nấu bún bò Huế, thì anh đứng ngáp ruồi, nhìn ông đi qua, bà đi lại. Bỗng anh giật mình khi thấy bóng dáng cô em cà phê vừa lướt qua. May quá, cô không quẹo vào đây, vào dãy này. Nhưng anh cũng phải chuồn thôi, kẻo đụng độ tay ba thì con vợ anh sẽ ghen lên, làm bể tung cả chợ, và người tình cà phê kia sẽ đau khổ biết chừng nào. Thừa lúc vợ không để ý, anh bỏ của chạy lấy người, nghĩa là anh bỏ xe, bỏ vợ đi như chạy, như bị ma đuổi ra khỏi chợ. Mắt anh không dám liếc dọc liếc ngang, chỉ sợ gặp cô em cà phê, gọi lại thì cũng chết. Ra tới bãi parking, chui tọt vào xe, anh mới hoàn hồn, ngồi thở phào thoải mái, mặc dù anh biết rằng chốc nữa vợ ra sẽ giận dữ lắm. Đúng như anh nghĩ, vợ anh đã sòng sọc đẩy xe chợ ra, chưa kịp bỏ đồ vào xe, nó nhào ra la anh trước. Tại sao anh bỏ ra đây, làm em kiếm anh khắp chợ mỏi cả chân. Anh vờ nhăn nhó, nhức đầu quá em ơi, anh cảm thấy choáng váng nên phải chạy ra đây ngồi nãy giờ mới tỉnh. Ôi mà em lo gì, anh có là con nít đi lạc đâu mà em phải kiếm. Nó tin lời anh, không la lối nữa. Sau khi hì hục chất đồ vào xe, nó còn âu yếm bảo anh chắc còn mệt, ngồi qua bên kia thì để em lái cho. Hôm ấy anh thầm cảm ơn hai người đàn bà. Cô em cà phê đã không nhìn thấy anh và vợ đã tin lời nói dối của anh. Tư Chuột vừa ngồi vô bàn, như thường lệ, cô em cà phê bưng ra một tách cà phê đen. Cô thủ thỉ, sao hôm nay anh ra trễ vậy? Trời, cô đến từng giờ để gặp anh sao? Anh cảm động quá. Sáng nay anh đi đổ xăng và rửa xe, xong là tới đây gặp em nè. Giọng cô nũng nịu, anh ơi, nếu anh thật lòng thương em thì... anh cũng thật lòng thương em mà. Thì mình phải tính tới đi anh, không lẽ mỗi tuần mình chỉ gặp nhau một lần rồi thôi sao? Tim anh đập loạn xạ, không phải vì sung sướng khi được người đẹp tha thiết, muốn chuyện lâu dài, mà vì anh sợ, anh đang bị dồn vào ngõ cụt, mối tình cà phê lơ lửng theo tháng ngày sắp đến hồi hạ màn. Anh tìm cớ thối lui. Nhưng em ơi, anh chỉ là một công nhân quèn, lương không đủ sống nên chưa dám nghĩ gì. Anh đừng lo, tiền bạc không thành vấn đề, miễn là chúng mình thương nhau, lo xây dựng hạnh phúc gia đình.
Tư Chuột giật bắn cả người. Câu nói này sao nghe quen quen. Anh đã nghe rồi từ miệng Nguyễn Thị Bông lúc hai người đang tìm hiểu chưa cưới nhau. Cách đây 3 năm, anh đã nói câu này với Nguyễn Thị Bông, với tất cả chân tình để mong nó thông cảm chịu lấy anh. Và hôm nay anh cũng nói ý đó để mong cô em cà phê chê anh, chán anh, cô rút lui cho được việc, để anh có cái thú đau thương của mối tình gian dở, có cớ hờn trách cô. Nhưng ai ngờ cô lại nói y chang câu vợ anh đã nói. Anh hồi hộp hỏi cô em cà phê: "Em có họ hàng gần xa gì với Nguyễn Thị Bông không?" Cô em cà phê ngạc nhiên hỏi lại: "Nguyễn Thị Bông nào? Tại sao anh lại lôi cô Nguyễn Thị Bông vào đây?" Anh thở ra nhẹ nhõm: "À, hồi nào tới giờ anh thấy em giống như chị Nguyễn Thị Bông, là vợ của thằng bạn anh ấy mà. Bây giờ anh chợt nhớ ra nên hỏi em vậy thôi." Cô cà phê âu yếm mắng yêu anh: "Vô duyên, người ta đang bàn chuyện tình cảm mà hỏi câu lãng xẹt. Anh có muốn tính tới chuyện chúng mình không nào?" Anh mắc nghẹn, chưa biết trả lời sao, thì lúc đó trời bỗng cứu anh. Có vài người khách vào, cô phải chạy ra bán hàng. Anh nhìn đồng hồ đã hơn 1 tiếng qua rồi, chắc đống quần áo ở tiệm đã sấy xong. Anh liền ra quầy trả tiền cô em cà phê và để lại một câu chẳng liên quan gì đến câu hỏi lúc nãy của cô cà phê: "Anh về nghe, trời coi bộ muốn mưa rồi." Anh chẳng biết bao giờ anh tới đây nữa, vì anh không thể trả lời câu hỏi của cô. Và cũng nhân dịp này, anh khám phá ra một chân lý: đàn bà nào cũng giống nhau. Bằng cớ là cô em cà phê đã nói câu y chang vợ anh đã nói, hiền diệu, tử tế biết bao. Rồi bây giờ vợ anh đã thay đổi nhanh như con tắc kè đổi màu. Dù anh có còn độc thân, có cưới cô em cà phê chăng nữa, chẳng sớm thì muộn, cô lại quản lý toàn diện cuộc đời như vợ anh bây giờ, chạy đâu cho thoát. Vợ anh quản lý hiệu quả trông thấy. Tuy đời anh bị mất tự do, nhưng tiền bạc có dư, cơm nóng canh ngon đầy đủ. Anh không phải liêu lỏng đi ăn hết nhà hàng này đến nhà hàng khác như ngày còn độc thân. Và nhất là vợ thương anh thật lòng. Tất cả những vụ cãi nhau, chung quy nó đều hờn trách anh không quan tâm đến nó, không yêu thương nó chiều như nó đã yêu thương anh. Thôi thì anh cứ an phận trong vòng tay vợ cho chắc ăn, tiếc rẻ gì mối tình qua đường trong quán cà phê. Lát nữa về tới nhà, anh sẽ làm huề với vợ, sẽ ăn tô phở ngon lành. Nghĩ tới đó, Tư Chuột vừa lái xe vừa reo lên một cách sung sướng: "Nguyễn Thị Bông, anh đang về với em đây, em vẫn là người vợ lý tưởng của đời anh." Đúng là người khôn ngoan không bao giờ lại đi đánh đổi hạnh phúc gia đình của mình cho những cuộc tình vớ vẩn. Truyện ngắn Chạy đâu cho thoát của Nguyễn Thị Thanh Dương xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị trên kênh Cô Khanh đọc truyện vào lúc 5 giờ 30 sáng và trên kênh truyện mới mỗi ngày lúc 20 giờ. Xin chào.